Bạn nghĩ mình không thể cao thêm sau 18 tuổi. Xám cũng từng nghĩ vậy, nhưng thực ra đó là sai lầm khiến bạn mãi dậm chân tại chỗ. Vì hóa ra xương của chúng ta không bị khóa cứng theo gen tổ tiên. Chúng có thể thay đổi, thích nghi và thậm chí dài ra khi bạn biết cách kích thích đúng. Hôm nay Xám sẽ chỉ cho bạn chính xác cách giúp bạn hay con bạn phát triển chiều cao nhanh nhất một cách tự nhiên. Nhưng trước tiên, hãy bàn về một người tên là Red, tay đấu vật tay hàng đầu thế giới. Có một điều cực kỳ kỳ lạ ở anh ta, cánh tay thuận dài hơn cánh tay còn lại. Chắc bạn đang nghĩ, ủa, do gen di truyền à? Thực ra không. Hoàn toàn không phải gen, mà là do nhiều năm đấu vật tay, áp lực cơ học liên tục tác động lên một bên tay đã khiến xương ở đó thực sự dài ra hơn. Đây không phải trường hợp ngẫu nhiên, đây là khoa học, Xám gọi nó là định luật Wood. Xương của cơ thể sẽ tái cấu trúc, thích nghi và thay đổi dựa trên lực tác động lên chúng. Có nghĩa là xương của bạn không phải khối đá cứng nhắc, chúng là mô sống, luôn phản ứng với những gì bạn làm mỗi ngày. Vậy, câu hỏi thực sự là làm thế nào để khiến hiệu ứng Wood giúp bạn tăng chiều cao? Xám sẽ chỉ bạn từng bước và bước đầu tiên là thứ mà ít ai giải thích đúng. Điểm đầu tiên, cửa sổ vàng. Đây là thứ quan trọng nhất. Sụn tăng trưởng là vùng mô đặc biệt ở hai đầu xương dài, chịu trách nhiệm cho việc xương dài ra khi bạn lớn lên. Với hầu hết nam giới, sụn này đóng lại trong khoảng 18 đến 20 tuổi. Khi đóng, xương ngừng dài, tuyệt đối không có ngoại lệ. Bây giờ bạn chắc đang thắc mắc, vậy thì còn làm gì được? Đây chính là phần mà hầu hết mọi người bỏ cuộc quá sớm. Thực ra có cách để giữ cửa sổ vàng này mở lâu hơn. Trong một số trường hợp, đến tận 23 tuổi, thậm chí 28 tuổi ở một số người hiếm gặp. Tại sao vậy? Hãy nhớ lại thời cấp 2. Ở lớp 7, con gái thường cao hơn con trai. Nhưng đến lớp 10, con trai bắt kịp và vượt qua con gái. Lý do là estrogen và hormone này khiến sụn tăng trưởng đóng lại sớm hơn ở nữ. Con trai do có ít estrogen hơn nên sụn mở lâu hơn và testosterone lại có tác dụng kéo dài thời gian này ra. Vậy ăn đậu phụ, uống sữa đậu nành là điều tệ nhất, không nên làm ngay lúc này à? Nghiên cứu lâm sàng cho thấy đậu nành không làm tăng estrogen hay giảm testosterone ở người trưởng thành. Dù estrogen cao gây đóng sụn xương, nhưng lượng isoflavone từ thực phẩm không đủ để gây tác động này. Tuy nhiên, tốt nhất ở độ tuổi này nên hạn chế. Thay vì đó, hãy tập luyện cường độ cao, chạy nước rút, nhảy dây. Đây là cách tự nhiên nhất để tăng testosterone và hormone tăng trưởng. Bổ sung thêm trứng, thịt gà, đậu lăng, hạt bí và cá để hỗ trợ trực tiếp cho quá trình sản xuất testosterone và phát triển xương. Cái này đã mạnh rồi, nhưng điểm tiếp theo mới thực sự thú vị, vì nó hoạt động ngay cả khi cửa sổ vàng đã đóng. Điểm thứ hai, đạp xe Hà Lan. Đây là phần mà nhiều người bỏ qua nhất. Hãy nhìn vào Hà Lan, một trong những quốc gia có người cao nhất thế giới. Chắc bạn đang nghĩ, chắc do ghen thôi. Hóa ra không chỉ vậy. Một lý do lớn là văn hóa đi xe đạp. Khi đạp xe, chân liên tục duỗi ra, co vào, lặp đi lặp lại hàng nghìn lần mỗi ngày. Theo thời gian, xương chân từ từ định hình lại để phù hợp với chuyển động đó. Đây chính là hiệu ứng Wood đang hoạt động trong thực tế. Để kích hoạt đạp xe Hà Lan này, hãy nâng yên xe đạp lên cao hơn bình thường. Khi bạn đạp ở vị trí thấp nhất, chân bạn phải duỗi thẳng hoàn toàn, không còn gập gối. Mức kéo giãn tối đa đó mỗi vòng đạp chính là tín hiệu mà xương chân cần để thích nghi và phát triển. Làm điều này mỗi ngày và lý do là đây, đúng là cơ chế tương tự mà cổ hươu cao cổ đã dài ra liên tục vươn lên để với lá trên cây cao và xương cổ thích nghi dần theo thời gian. Nhưng đạp xe Hà Lan chỉ là một nửa. Khi kết hợp với điểm tiếp theo, tác động sẽ nhân đôi. Điểm thứ ba, điệu nhảy Masai. Bộ tộc Masai ở châu Phi nổi tiếng với chiều cao trung bình khoảng 1m90. Bạn có tự hỏi tại sao không? Một phần lý do là họ nhảy liên tục như một nghi lễ văn hóa từ nhỏ đến lớn. Cơ chế hoạt động như sau, khi nhảy mạnh, lực tác động khi hạ xuống tạo ra các vi gãy cực nhỏ trong xương ống chân. Cơ thể sau đó sửa chữa những vi gãy đó bằng cách tái tạo xương. Và mỗi lần tái tạo, xương được xây lại dày hơn và đôi khi dài hơn một chút. Tuy nhiên, đừng bao giờ làm điều này sai cách. Nếu nhảy quá nhiều mà không có thời gian phục hồi, thay vì vi gãy lành lại, bạn sẽ có chấn thương thật sự. 3 hiệp, mỗi hiệp 30 cái nhảy mỗi ngày là điểm bắt đầu an toàn. Khi kết hợp với đạp xe Hà Lan, tác động cộng hưởng của hai bài tập này kích thích xương chân phát triển mà không cần cửa sổ vàng phải mở. Hầu hết mọi người dừng video này lại ở đây và nghĩ vậy là đủ ư. Nhưng thực ra, điểm tiếp theo có thể cho bạn kết quả nhìn thấy ngay trong vài tuần, không cần chờ xương dài ra một chút nào. Điểm thứ tư, 7 tư thế. Đây là kẻ trộm đang âm thầm ăn cướp chiều cao của bạn mỗi ngày mà bạn không hề biết. Thực ra, chỉ cần sửa lại 7 tư thế này, bạn có thể lấy lại ngay 2 đến 5 cm mà không cần chờ xương dài ra. Hãy nghĩ về điều này, phần lớn thời gian trong ngày, bạn đều ngồi làm việc, ngồi lái xe, ngồi ăn.
Và bạn đang ngồi như thế nào? Lưng cong, đầu đổ về trước, vai khép vào. Theo thời gian, cơ thể học cách khóa bạn vào tư thế đó. Kết quả là bạn trông thấp hơn thực tế vài cm, không phải vì xương ngắn, mà vì bẫy tư thế đã nuốt mất chiều cao thật của bạn. Vấn đề nằm ở ba khu vực, lưng giữa bị cứng vai và cổ đổ ra phía trước. Để thoát khỏi bẫy này, cần làm hai việc song song: giải phóng các khớp đang bị khóa và tăng cường cơ yếu đang không giữ được tư thế đúng. Với lưng và vai, bài tập xoay cánh tay trên 4 điểm chống sẽ giúp phục hồi khả năng vận động. Kéo giãn bằng dây hoặc khăn, mang tay ra sau lưng theo vòng tròn lớn giúp vai mở ra. Với lưng, thực hiện động tác cobra pose, nằm sấp trên thảm, ngực ưỡn lên, lưng cong ra sau và vai kéo về sau mở ngực. Với cổ, chắc bạn không ngờ đâu, trong một nghiên cứu năm 2020, 146 trong số 200 sinh viên đại học đều có hiện tượng đầu đổ về trước. Có nghĩa là 73% người đang bị mất chiều cao ngay lúc này mà không biết. Bài tập cơ bản là nâng cầm, chinh tắc, ngồi thẳng, nhìn thẳng, rồi kéo cầm thụt thẳng về phía sau, không ngẩng đầu, không nghiêng, chỉ di chuyển thẳng một đường. Giữ 1 giây lặp lại. Đây là cách trực tiếp nhất để tăng cường nhóm cơ gập cổ sau. Do nhóm cơ này bị yếu, chính là nguyên nhân khiến đầu bạn đổ về trước. Thực hiện toàn bộ bài tập này mỗi ngày trong vài tuần, một khi bạn nhìn vào gương, bạn sẽ ngạc nhiên. Điểm thứ 5, nền tảng xương. Tất cả những gì Xám vừa nói sẽ không có tác dụng nếu cơ thể không có nguyên liệu để xây dựng và phục hồi xương. Đó là nền tảng xương, và nếu bạn thiếu nó, mọi bài tập đều lãng phí công sức. Vitamin D là thứ đầu tiên cần có, nhưng thực ra không phải thuốc uống mà là ánh nắng mặt trời thật sự mỗi ngày. Protein và canxi từ trứng, thịt, cá và sữa là nền tảng cho mọi quá trình tái tạo mô xương. Thêm vào đó, một vi khoáng ít được nhắc đến nhưng cực kỳ quan trọng là boron. Nó giúp cơ thể sử dụng vitamin D hiệu quả hơn và hỗ trợ phát triển xương. Bạn nên hấp thụ boron từ nho khô đen, các loại hạt và bơ. Tuyệt đối không tìm uống thuốc bổ sung boron nha. Và điều tệ nhất, bạn không nên làm sau tất cả những công sức này là ngủ không đủ giấc. Hormone tăng trưởng không tiết ra khi bạn tập gym. Nó tiết ra nhiều nhất trong giấc ngủ sâu, hay còn được gọi là đỉnh GH. Nếu bạn cần biết đỉnh GH được phát ra từ lúc nào và cách nào để tối ưu nó, thì xem video này nhé. Nếu bạn ngủ ít hơn 7 tiếng, bạn đang tự phá hoại toàn bộ công sức của mình. Bỏ điện thoại ra một bên trước khi ngủ. Các bạn trẻ, sắp xếp thời gian tặng cho mình mỗi ngày ngủ 8 tiếng nhé. Hệ thống 3 trục mà bạn cần chạy song song. Thứ nhất, nếu bạn còn trẻ và cửa sổ vàng chưa đóng, thì hãy tối ưu hormone, giảm estrogen, tăng testosterone, tập luyện đúng cách để kéo dài cơ hội đó càng lâu càng tốt. Thứ hai, kích hoạt hiệu ứng ruột thông qua đạp xe Hà Lan và massage y chân. Đây là công tắc bật ngay cả khi cửa sổ vàng đã đóng, vì nó tác động trực tiếp lên mô xương sống. Thứ ba, phá vỡ bẫy tư thế để lấy lại chiều cao thật của bạn. Đây là thứ cho kết quả nhanh nhất, nhìn thấy được sớm nhất. Không có gì trong số này xảy ra sau một tuần. Nhưng khi bạn kiên trì trong 6 tháng đến 1 năm, một khi bạn thấy sự khác biệt trong gương, bạn sẽ hiểu tại sao Xám nói điều này ngay từ đầu. Bắt đầu từ hôm nay, đừng chờ.